Chào bạn, chào mừng bạn đến với bài thiền dành cho người mới bắt đầu. Thiền là một công cụ giúp bạn trở về hiện tại, tập trung và kết nối với những gì bạn đang nghĩ và cảm nhận. Thiền giúp bạn tạm dừng để thay vì phản ứng ngay lập tức với một tình huống, bạn có thể phản hồi một cách chân thật và tinh tế hơn. Thiền là một trải nghiệm mang tính cá nhân và bạn nên cảm thấy hào hứng để thử nghiệm các hình thức thiền khác nhau để tìm ra phương pháp phù hợp nhất với bạn. Trước tiên, tôi muốn bạn tìm một tư thế thoải mái. Đảm bảo bạn chọn một tư thế mà bạn không dễ bị buồn ngủ. Một tư thế chủ động sẽ giúp bạn có cảm giác như có một khoảng không gian giữa các đốt sống của bạn, giúp cột sống của bạn đứng thẳng. Hoặc một tư thế ngồi như có một sợi dây kết nối từ đỉnh đầu kéo bạn lên nhẹ nhàng. Hãy để tay bạn thư giãn trên đùi hoặc trên đầu gối. Thông thường, bạn nên nhắm mắt khi thiền để dễ tập trung vào bên trong. Tuy nhiên, bạn là người mới bắt đầu. Nếu bạn cảm thấy không thoải mái, bạn có thể giữ mắt mở. Chỉ cần để ánh nhìn nhẹ nhàng của bạn hướng xuống phía dưới sàn nhà. Trong khoảnh khắc này, hãy kiểm tra cảm giác của bạn xem bạn đang cảm thấy thế nào. Giờ hãy hít một hơi thật sâu vào bụng. Sâu hơn những lần bạn đã hít trong cả ngày hôm nay. Và giữ hơi thở đó trong một vài giây. Khi thở ra, cảm nhận tất cả không khí rời khỏi cơ thể bạn. Và để hơi thở ra kéo dài một chút, lâu hơn hơi thở vào. Hít thêm một hơi thật sâu, sâu hơn cả lần trước. Cảm nhận bụng và lồng ngực bạn mở ra. Khi thở ra, cảm nhận mọi thứ co vào. Để hơi thở ra kéo dài thêm một chút so với hơi thở vào. Hít thêm một hơi sâu hơn nữa. Cảm nhận hơi thở chảy qua toàn bộ cơ thể bạn, từ đỉnh đầu đến đầu ngón chân. Chú ý cảm giác của bạn lúc này. Nếu bạn bị phân tâm, không sao cả. Đó là điều hoàn toàn tự nhiên và đây là tin vui. Khi bạn nhận ra mình bị phân tâm, bạn thực sự đã trở lại hiện tại. Vì vậy, hãy chúc mừng bản thân và tập trung lại vào hơi thở của bạn như một điểm tựa. Bây giờ, bạn sẽ hít một hơi tiếp theo và gửi hơi thở đó xuống tận các đầu ngón chân. Cảm nhận sự kết nối của đôi chân với mặt đất. Và để hơi thở làm dịu mọi căng thẳng có thể có ở đó. Hít thêm một hơi nữa và gửi hơi thở đó xuống chân và đầu gối. Để hơi thở giúp thư giãn và làm mới những vùng này. Hít thở một hơi tiếp theo và gửi nó vào vùng chậu, mông và hông. Để thư giãn các vùng này khi bạn hít thở vào. Tiếp tục hít thở và gửi hơi thở vào lưng dưới và bụng. Làm thư giãn dạ dày và giải tỏa bất kỳ căng thẳng nào bạn đang giữ ở vùng này.
Giờ hãy hít thêm một hơi và gửi nó vào vùng trái tim của bạn. Nếu có điều gì mà bạn cảm thấy biết ơn xuất hiện trong tâm trí, hãy dành thời gian thư giãn nhiều hơn ở khu vực này. Cảm nhận sự mở rộng từ trái tim của bạn. Hãy hít thở vào phần trên của cơ thể và lưng, rồi vào vai của bạn, để vai bạn hạ xuôi xuống. Bây giờ hít thở xuống cánh tay và bàn tay. Thả lỏng lòng bàn tay của bạn nếu bạn đang nắm tay, và mở lòng bàn tay ra thật nhẹ nhàng. Hít thở thêm một hơi vào cổ. Dẫn hơi thở đến hàm dưới. Thư giãn miệng và lưỡi trong miệng. Hít thở vào vùng quanh tai. Thư giãn thái dương và mở trán của bạn rộng ra. Hít thở phần còn lại của đầu bạn đến hết đỉnh đầu. Bắt đầu thở qua toàn bộ cơ thể, từ đỉnh đầu đến các đầu ngón chân. Hình dung nó chạy theo hình số 8 liên tục. Bạn hãy để ý xem nếu có bất kỳ nơi nào khác trong cơ thể bạn còn cảm thấy căng thẳng. Hãy dành thời gian để hít thở vào những vùng đó và cảm nhận chúng dần được thư giãn hơn. Tiếp tục hít thở khi bạn vẫn đang nhắm mắt. Chỉ cần để ý sự chú ý của bạn, bắt đầu trôi dần trở lại căn phòng này. Thiền cần thực hành, vì vậy hãy tiếp tục thử lại nhiều lần nữa. Xem liệu bạn có thể buông bỏ sự phán xét bất kỳ nào về việc thiền của mình. Hãy cứ bắt đầu với bài thiền này. Dù nó thế nào thì nó cũng chính xác là như vậy. Và bài thiền tiếp theo cũng sẽ như thế. Và từng bài thiền sau đó cũng như vậy. Vì vậy, bạn hãy nhẹ nhàng với chính mình. Bây giờ hãy cùng nhau thực hiện 3 hơi thở sâu nữa. Hít một hơi thật sâu, giữ hơi thở trong một chút thời gian và thở ra. Một lần nữa, hít một hơi thật sâu hơn cả lần trước. Cảm nhận hơi thở len lỏi vào các cơ bắp và tế bào của bạn. Và thở ra. Và lần cuối cùng, hít một hơi sâu nhất cho đến tận bây giờ.
gửi oxy xuống tận các đầu ngón chân. Và khi thở ra, cảm nhận hơi thở lưu thông ngược trở lên. Khi nó đến đỉnh đầu và bạn đã sẵn sàng, bạn có thể mở mắt ra. Cảm ơn bạn đã dành thời gian cho bản thân và đồng hành thiền cùng với Thiền in the Me.